Bãi đào rộng hàng chục hecta, thu hút hàng trăm lao động. Thành quả lao động là những con sá sùng, giá bán khoảng 300 đến 400 nghìn đồng 1 kg. Bắt sá sùng, nghề truyền thống trên đảo Quan Lạn. Ngoài tên gọi phổ quát là sá sùng, tùy theo mỗi vùng, loài động vật có hình dạng giống như giun, sinh sống ở các bãi sình lầy ven biển, còn có các tên gọi khác nhau như sâu đất, đồn đột, chặt khoai, giun biển, địa sâm, bi, con cạp đất. Người dân địa phương tại huyện đảo Vân Đồn, Quảng Ninh thường gọi loài vật này là con mồi. Sá sùng là một loài vật còn khá xa lạ đối với nhiều người, vì vậy chắc hẳn cũng không nhiều người biết đến nghề gọi là nghề bắt sá sùng. Tuy nhiên trên đảo Quan Lạn, huyện Vân Đồn, Quảng Ninh thì nghề bắt sá sùng lại khá phổ biến và là kế sinh nhai của một bộ phận không nhỏ chị em phụ nữ địa phương từ nhiều đời nay. Đây là người phụ nữ nhiều tuổi nhất mà Vietstory gặp ở bãi săn sá sùng rộng hàng chục hecta trên đảo Quan Lạn. Năm nay, bà Nguyễn Thị Năm đã 70 tuổi và bà đã có 60 năm gắn bó cuộc đời mình với nghề bắt sá sùng. Nhanh nhẹn là một trong những yêu cầu hàng đầu của công việc này. Ở tuổi 70, bà Năm không còn giữ được sự nhanh nhẹn như khi còn trẻ. Nhưng ngoài sự nhanh nhẹn, việc xác định chính xác dấu vết sá sùng để lại khi chui xuống ẩn mình dưới lớp cát cũng là một yếu tố hết sức quan trọng trong nghề bắt sá sùng. Kinh nghiệm phong phú không chỉ giúp bà Năm phát hiện tổ sá sùng, mà dựa vào dấu vết để lại, bà Năm còn có thể phân loại được một cách tương đối chính xác kích thước của từng con sá sùng đang ẩn mình dưới lớp cát. Bà Năm đi làm không đều như những người khác, nhưng mỗi lần có mặt trên bãi săn, bà Năm luôn là một trong số những người bắt được nhiều sá sùng nhất. Giống như bà Năm, chị Vân cũng là một người khá đặc biệt ở bãi săn sá sùng này. Nhưng nếu như bà Năm đã có 60 năm gắn bó với nghề, thì chị Vân mới chỉ bắt đầu khởi nghiệp được khoảng 1 năm nay. Quan sát những hành động lặp đi lặp lại, lần tìm dấu vết sá sùng, cắm mạnh mai xuống cát, lật cát lên, nhặt bắt sá sùng. Rất khó để nhận biết được đâu là người có 60 năm kinh nghiệm, đâu là người chỉ mới làm nghề 1 năm. Nhưng nếu nhìn vào rổ sá sùng bắt được, sẽ dễ dàng nhận ra sự khác biệt. Người bắt sá sùng thường mang theo 2 cái rổ xếp chồng lên nhau. Rổ trên đựng những con sá sùng to để bán cho người thu mua. Rổ dưới đựng những con sá sùng nhỏ hoặc không còn nguyên vẹn để mang về nhà sử dụng cho nhu cầu gia đình. Với những người ít kinh nghiệm như chị Vân, số sá sùng bắt được nhưng không đủ chất lượng để bán luôn nhiều hơn so với những người khác. Ở vào độ tuổi 40, chị Lan còn giữ được sự nhanh nhẹn ở mức độ tương đối. Cộng với đó là vốn kinh nghiệm phong phú hàng chục năm gắn bó với nghề, giúp cho chị Lan luôn bắt được số sá sùng nhiều và ổn định. Chị Lan cho biết, nghề bắt sá sùng không có giờ ổn định mà phụ thuộc vào sự lên xuống của con nước thủy triều. Cứ khi nước rút là người làm nghề lại đổ ra bãi, làm việc cho đến khi nước lên hoặc nắng quá gắt. Hôm nay, cùng với những người khác có mặt ở bãi săn từ 6 giờ sáng đến 10 giờ, chị Lan đã bắt được xấp xỉ 2 kg. Với giá bán khoảng 300.000 đồng 1 kg, chị Lan thu được khoảng 600.000 đồng. Đấy là ngày thường, những ngày đặc biệt, thu nhập lên tới cả triệu đồng đối với chị Lan cũng không phải là quá hiếm. Nếu như lúc săn sá sùng vất vả bao nhiêu thì khi bán lại nhàn hạ bấy nhiêu. Thương lái sẽ gọi điện cho từng người, nếu gom đủ số lượng, thương lái sẽ tìm đến để thu mua. Gia đình có việc nên chị Phương về sớm hơn mọi người đôi chút. Như thường lệ, ngoài số sá sùng đã bán, chị Phương còn giữ lại được một ít để mang về sử dụng cho nhu cầu gia đình. Chỗ này được khoảng bao nhiêu? Con này khoảng được 3 lạng. Cái này chế biến như nào? Con này cứ nộn xong rồi xào ăn thôi bác. Thế à? Vâng. Là một trong số những người thu mua nên khi những người bắt sá sùng ra về, chị Thanh cũng hết việc ở bãi. Dù vậy thì còn khá nhiều những công việc khác đang chờ đợi chị Thanh.
Chỗ này được bao nhiêu đây? Khoảng độ 10 cân. Chục cân được bao nhiêu tiền? Khoảng độ 4 triệu. Nhưng mà đây là của mấy người chung nhau. Đây á. Đây là mua. À, chị đi mua đúng không? Đi mua. À. Đi mua xong rồi chị bán đi đâu? Mua về nộn, phơi khô, sấy khô. Xong rồi làm sao nữa? Sấy khô rồi bán. Bán đi cho ai thích ăn thì mua bán, nhưng mà bán đi đâu? Thế à? Bán cho khách du lịch. Thế à? Từ những người đã bắt xá sùng 60 năm nay như bà Năm hay những người chỉ mới tham gia bắt xá sùng khoảng 1 năm trở lại đây như chị Vân đều không muốn thế hệ sau tiếp nối công việc của mình. Dù vậy thì số lượng lao động ở bãi xá sùng vẫn không ngừng tăng lên theo thời gian. Có thể khẳng định bắt xá sùng là một trong số ít những nghề truyền thống không phải đối diện với nguy cơ mai một, ít nhất là trong tương lai gần.